phổi bữa nào ngựa sang ngựa đi bẻ. Nhà báo đang đi mẹ đi bẻ bên này, con đi bẻ bên này nhá. Vâng. Bẻ đi.
đậy vung lại. Vâng, bán luôn luôn. Vâng, vâng, vâng. Mua luôn cái bác. Bác ơi, ngô luộc này ngon lắm. 10.300 bác to đùng. Ôi, ủa, 10.300 bác ở đấy lắm rồi chị ạ, để ngô quét. Đóng hổi bữa ra giờ sáng bữa đi bẻ xong bữa đi bẻ về xong đóng cái nước muốn lấy cái nào ở đây tay nó đau rồi không ở nhà là lo rồi. Bắp to lắm. Bắp lon đó. Khó tay mà là bỏng thật là 10.300 bác được. Không bé như nào luôn. To lắm. Em nhặt cái này Nó phòng tay. thật đấy.
Bán như nào đấy? Ba ba bạn. Một nếp hả? To lắm. Vừa luộc xong. 10.000 ba ba bạn. 4 bát ạ. To lắm. Bác nó có phải bác bé. Đây đấy, con ta đâu rồi, còn ở đây rồi. Không ạ, bởi ba bác nhiều quá. Con ạ. Hoa quả. Vâng. Đây là hạt này, bóng dẻo ngon này. Dẻo bóng ngon cực kỳ luôn. Đây. Cho cái phần đây để nhặt. Em mỏng ra á. 35.000. Cái gì đấy? Bác đạo giống nhau ạ. Cái à? Còn mỗi người cái ngô của ông muốn đốt cá Bắc Hạ. Bây giờ còn ăn có đấy chứ. Em về em lại còn lại. Vừa bẻ sáng nay về thu phục, bây giờ anh ra đây bán tí để đâu về giá ở đâu? Ngay trong này thôi. Trong này chỗ nào? Lấy ở trong em ở trong khu quang ra được không? Con mình ở từ ký. Ký này mình ở ký thứ bờ làng. Bác này là bao nhiêu? Bác bé nhất em ăn. Có cái lái mũi. Con nó thích chiên đi nhỉ? Anh này đây. Ơi. Tay nó là tay xe tay vô, nó không thả tay được. Đây xe này mới thấp này.